Cứu tôi. Cứu tôi với. Người nhặt rác. Con nhỏ quét rác kia, cô vừa nghe thấy gì rồi? Lát nữa nhìn ám hiệu của tôi mà hành động. Nhưng mà làm vậy có đúng không? Đồ ngốc. Vẫn còn thừa. Cô Trần, chúng ta chắc chắn không phải tống tiền, mà là lấy mạng người. Nghiệt chủng một ngày không bị loại bỏ, thì tôi một ngày không thể làm phó phu nhân. Phải lấy mạng. Các bảo bối, hôm nay đi học thế nào? Thiên Bảo, con trai cả của Tô Văn Cẩm. Nhất Bảo, con trai thứ của Tô Văn Cẩm. Lát nữa mẹ sẽ đưa các con đi công viên giải trí nhé. Đồ xấu xa, cô diễn không mệt sao? Chúng tôi thả không có mẹ, cũng không cần người xấu xa như cô làm mẹ. Cô đi nhặt đi. Cứu mạng. Có người cướp trẻ con. Mẹ ơi, cứu con. Là mẹ, mẹ ơi. Mẹ ơi, chúng con biết ngay mà. Mẹ chưa mất. Mẹ. Tôi không phải mẹ. Tôi là Yến Tử. Dịch Bảo, em có thấy mẹ hình như là bị ngốc không? Hơi ngốc một chút nhưng mà mùi này rất giống mẹ. Vậy chắc chắn không sai đâu. Trên người mẹ thơm quá. Phó tổng bị trứng sạch sẽ đến mức này. Ngoài người đó đã chạm vào anh ấy, đến cả tiểu thiếu gia cũng bị anh ấy ghét bỏ. Cô Trần Giao cũng không biết đổi chiêu khác. Cảm ơn cô đã cứu con trai tôi. Cô muốn gì cũng được. Đẹp quá. Đồ ngốc. Bỏ cái tay bẩn thỉu của cô ra. Anh Phó Vũ là người cô có thể chạm vào sao? Cô mới là đồ ngốc. Kẻ vứt rác bừa bãi mới là đồ ngốc. Không được. Mẹ người đây bụi bẩn. Nhìn là biết không phải gu của bố rồi. Nhất định sẽ bị bố đuổi đi. Có chúng ta ở đây, lão già nhất định phải cưới mẹ chúng ta. Trước tiên hãy nghĩ cách giữ mẹ lại đã. Cô ấy nói cô ấy muốn làm vệ sĩ riêng cho chúng con. Đây là quà cảm ơn dành cho cô. Nhiều tiền quá. Mẹ làm vệ sĩ riêng của chúng con. Mỗi ngày đều có thể uống rất nhiều nước trái cây. Chặn cô ta lại. Không được. Con ngốc này xong đời rồi. Thế nào? Từ hôm nay trở đi, cô chính là vợ của tôi. Có thể giải độc cho tôi không? Hóa ra lại là chiêu thức giống hệt nhau. Cô ta và người phụ nữ đó rốt cuộc có quan hệ gì? Thời gian thử việc 1 tháng. Nếu có sai sót, lập tức rời đi. Tình hình gì vậy? Phó tổng lại cứ thế này. Tha cho người phụ nữ đó, còn cho cô ta ở lại nhà. Với võ công của mẹ con, có thể làm vệ sĩ riêng không?
Cô ta là một người dọn dẹp, trên người toàn là vi khuẩn thôi. Trợ lý Trần đưa cô ta đến suối nước nóng riêng cao cấp để khử trùng. Cái này rõ ràng là anh mua mà. Anh là anh trai phải nhường em. Dựa vào đâu? Bố đã nói là cũng có thể không nhường mà. Mẹ ơi, bố và anh hai bắt nạt con. Dịch Bảo, bố đâu có nói thế, con đừng có kéo người vô tội vào nhé. Còn đồ chơi nào cần chia nữa không? Không còn nữa. Đi thôi. Tôi và đứa trẻ thì có gì khác biệt chứ? Lại đi tìm bóng hình. Trên người một kẻ ngốc. Ăn đi. Người xấu xa đó lại giở trò gì nữa đây? Đồ ngốc. Cứ chờ bị đuổi đi đi. Dù thế nào đi nữa, không thể để cô ta bắt nạt mẹ. Dì Trần Giao, thêm món đi. Đợi tôi đuổi người phụ nữ này đi thì sẽ đến lượt hai đứa nhóc các người. Được thôi bảo bối. Mẹ tha lỗi cho chúng con nhé. Chỉ khi mẹ chủ động mới có thể gả cho ba. Ném cô ta ra ngoài cho tôi. Đừng mà anh Phó Vũ. Đã đưa mẹ vào phòng của ba rồi sao? Mẹ sẽ không bị ba đuổi ra ngoài chứ, yên tâm đi. Cô ấy là mẹ của chúng ta. Nếu bị đuổi đi thì chúng ta cùng đi. Đúng vậy, sinh tử có nhau. Anh thật đẹp trai. Chúng ta cùng lên giường đi. Người đàn bà điên, cút ra ngoài cho tôi. Rốt cuộc cô là ai? Cô có từng gặp tôi ở ngoại ô không? Cút ra ngoài. Quản gia, thay mới, khử trùng sâu. Tôi muốn vào. Tôi muốn cùng anh đẹp trai lên giường. Mẹ ơi, nếu mẹ còn vào nữa, con và Dịch Bảo cũng không cứu được mẹ đâu. Mẹ ơi, mẹ vẫn còn cơ hội lên giường với ba mà. Thật sao? Hai đứa nghịch tử nhà các con, dám cả gan tính kế lên đầu lão ba của các con sao? Anh Phó Vũ, trước đây các bảo bối ở trường đánh nhau với bạn học thì thôi đi, lần này lại còn hạ thuốc với em. Em thật sự sợ chúng sẽ lầm đường lạc lối. Nhưng dù sao em cũng không phải mẹ của chúng. Em không dám quản, cũng không có tư cách quản. Đặc biệt là... Em nói đi. Đặc biệt là em sợ người phụ nữ Yến Tử đó
sẽ làm hư các con, khiến chúng càng thêm ngang ngược. Anh biết rồi. Anh sẽ tìm một thời điểm thích hợp để đưa Yến Tử đi. Nếu các bảo bối thích cô ấy đến vậy, chỉ bằng cứ đợi tiệc sinh nhật xong rồi hãy đưa đi. Trần Giao, thời gian này em đã vất vả rồi. Anh Phó Vũ, được giúp đỡ anh là phúc khí của em. Vậy anh Phó Vũ cứ bận việc trước đi. Mẹ nói gì? Mẹ nói sự tùy hứng của con đã hại hai đứa con trai tốt của con. Mẹ mới biết lý do cháu trai bảo bối của mẹ đánh nhau, hóa ra là bị bạn học mắng có mẹ sinh ra, không có mẹ nuôi, cháu trai đáng thương của mẹ. Trần Giao, bữa tiệc sinh nhật lần này em hãy giúp tổ chức với tư cách là mẹ đi, kèm theo cả tiệc đính hôn của chúng ta nữa. Vâng, anh Phó Vũ. Ngay cả tiệc đính hôn của tôi cũng phải dựa vào tiệc sinh nhật của bọn trẻ. Lần này tôi muốn các người biến mất một cách sạch sẽ và triệt để. Hai cậu chủ, hôm nay Phó Tổng và cô Trần Giao sẽ đính hôn. Tại tiệc sinh nhật của hai cậu, hôm nay hai cậu nhất định phải ngoan đấy, nghe rõ chưa? Cái gì? Họ lén lút sau lưng con, đính hôn sao? Chuyện này cụ thể thì tôi cũng không rõ lắm. Thế này nhé, Yến Tử, làm phiền cô hôm nay nhất định phải chăm sóc tốt hai cậu chủ đấy. Yến Tử đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Có chúng con ở đây, cô ta đừng hòng gả cho ba. Đi thôi, chúng ta đi xem cô ta đang dở cho gì. Bọn chúng xuống địa ngục cũng đừng ảnh hưởng đến tiệc đính hôn của tôi, biết chưa? Người xấu xa này lại muốn dở cho gì nữa đây? Mặc kệ cô ta dở cho gì, có mẹ bảo vệ chúng ta rồi. Nếu cô ta dám động tay nữa, mẹ sẽ đánh cô ta, đúng không? Đúng. Yến Tử đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Cô Tô hôm nay định trang điểm kiểu gì? Mẹ của con giống như công chúa vậy, đẹp tự nhiên, oai phong lẫm liệt. Cứ trang điểm kiểu công chúa đi. Đúng vậy, con phải chọn cái đẹp nhất, vương miện và váy công chúa. Yến Tử sắp làm công chúa rồi. Các cô đã nghe nói chưa? Hai thiếu gia Phó gia trên đường phố đã tìm một kẻ ngốc làm mẹ. Phó Tổng này cũng thật là Trần Giao không danh không phận, làm mẹ kế bao nhiêu năm nay, vậy mà vẫn không bằng một. Cô Lao Công được vào nhà trước. Cô Lao Công không đến sao? Chắc là không dám đến đâu nhỉ. Dịp như thế này, sao có thể là loại người rác rưởi như cô ta có thể bước vào được? Hai đứa nghịch tử đó đâu rồi? Nghe nói là cùng với phu nhân mới, muốn tạo bất ngờ cho ngài. Chào mừng mọi người đến với bữa tiệc sinh nhật của các thiếu gia nhà chúng tôi. Hôm nay, Phó Tổng đặc biệt vì hai thiếu gia đã chuẩn bị một bất ngờ đặc biệt. Ba nói ba muốn tặng cho chúng con một người mẹ. Ba ơi, mau quỳ xuống cầu hôn đi. Ba thể hiện tốt, mẹ mới xuất hiện. Em có đồng ý gả cho anh không? Em đồng ý. Cô ấy chính là mẹ của chúng con. Yến Tử, sau này ai còn dám nói con có mẹ sinh mà không có mẹ nuôi, mẹ của chúng con sẽ đánh nổ đầu các người. Đây chính là cô Lao Công ngốc đó sao? Sao lại là cô Lao Công ngốc đó chứ? Giao Giao nhà chúng ta đâu rồi? Sao Phó Tổng lại cưới một cô ngốc về nhà? Các người thật thú vị. Chúng con và ba đều thông minh như vậy, cần gì phải có một người mẹ thông minh? Đúng vậy, cho dù mẹ của con không phải là đồ ngốc, ba người đàn ông trong nhà chúng con cũng sẽ cưng chiều cô ấy thành đồ ngốc. Có phải không anh? Có phải không lão cha? Ba ơi, nếu ba đổi mẹ đi, hôm nay tất cả mọi người sẽ thấy ảnh của ba đấy. Đồ nghịch tử nhà con. Chúng ta đâu phải ngày đầu tiên làm đứa con ngỗ nghịch. Bây giờ xin hãy hợp tác để mẹ chúng con thể hiện tình cảm. Thôi bỏ đi, vốn dĩ mẹ này là được cưới về cho chúng nó. Yến Tử là một kẻ ngốc. Nếu một ngày thật sự tìm lại được mẹ thật sự của chúng nó, kẻ ngốc cũng sẽ không bị tổn thương tình cảm. Ba ơi, ba đã nghĩ kỹ chưa? Đúng vậy, cô ấy chính là vị hôn thê của tôi, mẹ của bọn trẻ. Yến Tử, em mới là vị hôn thê của anh. Cô ta chỉ là một kẻ ngốc. Anh Phó Vũ, họ muốn hại em
Yến Tử không thích anh ấy. Anh ấy hung dữ lắm. Lần trước mẹ không phải nói ông ấy đẹp. Muốn lên giường với ông ấy sao? Bây giờ không muốn nữa rồi. Mẹ, chúng ta đã thành công một bước rồi. Chỉ cần mẹ lên giường với ông ấy. Không đúng, là ngủ. Mẹ, nếu mẹ lại sinh cho chúng con thêm một em gái, ông ấy sẽ không dám đuổi mẹ đi nữa. Được thôi. Mẹ không muốn xa các con. Mẹ ơi, cố lên. Mẹ ơi, nếu ông ấy không nghe lời, mẹ cứ dùng vũ lực trấn áp ông ấy. Đồ lưu manh, cút ngay cho tôi. Quản gia, khử trùng. Khử trùng sâu. Tổ tông bé nhỏ của tôi ơi, đây là do người hầu chúng tôi làm mà. Trước tiên phải nắm giữ dạ dày của đàn ông. Nếu ba mà nhìn thấy mẹ đã chuẩn bị bữa sáng phong phú như vậy, nhất định sẽ cảm động. Từ trước đến nay chưa có người phụ nữ nào nấu ăn cho nhà chúng ta, chỉ có đàn ông nấu. Ông ấy chưa từng trải, nhất định sẽ rất cảm động. Đợi ba thức dậy, chúng ta sẽ để mẹ đứng ở đây, giả vờ đã nấu xong bữa, để người đàn ông cô độc nhiều năm đó ăn. Được. Vậy các con cứ ở đây nhé. Ông ra ngoài đây, có chuyện gì thì gọi ông nhé. Ba chưa bao giờ nhận được thư tình. Mẹ tự tay viết cho ba một lá đi. Ba nhất định sẽ rất cảm động. Mẹ thông minh như vậy, viết càng xến sẩm càng tốt. Ba nhất định sẽ cảm động. Anh rất đẹp trai. Anh đọc nội dung trong tài liệu cho mọi người nghe. Nếu không có ý kiến gì khác thì cứ thế mà thực hiện. Vâng. Thật sự phải đọc sao? Đừng lãng phí thời gian. Chồng yêu dấu đáng yêu của em. Anh rất đẹp trai. Em muốn nhất là được cùng anh lăn lộn trên giường. Im miệng. Cứ thế mà thực hiện. Anh Phó Vũ, anh đến tìm em. Có phải anh muốn cầu hôn em không? Anh dùng thẻ đen để cầu hôn. Có phải sau này tiền bạc đều để em quản lý không? Tấm thẻ này là để cảm ơn em những năm qua đã chăm sóc Thiên Bảo và Dịch Bảo. Đây là sự đền bù cho em. Em không cần tiền, em chỉ cần anh. Từ nhỏ trong lòng em chỉ có anh. Chồng của em cũng chỉ có thể là anh. Ai làm chuyện này? Đứng lại. Ta có thể vì hai người các con mà giữ người phụ nữ ngốc này lại, cũng có thể vì các con mà đuổi cô ta ra ngoài. Nếu có lần sau, lập tức rời đi. Tôi không phải là người phụ nữ ngốc. Tôi tên Yến Tử. Thím Phó, tôi không ăn đồ ăn mà người phụ nữ này đã gắp qua. Lạ thật. Bình thường đều phải đẩy cửa phòng rất nhiều lần, hôm nay sao lại không có một lần nào?
Thiếu gia, là thế này, cô Yến Tử và thiếu gia bọn họ sợ làm phiền ngài nên đang ở bên ngoài chơi xích đu. Bọn họ muốn làm gì thì làm. Lão già này ở Phó gia đã hơn nửa đời người. Từ khi cô Yến Tử đến nhà chúng ta, cuối cùng cũng có cảm giác như một gia đình. Tiểu thiếu gia rất biết chọn mẹ. Mặc dù cô Yến Tử có hơi ngốc một chút, nhưng cô Yến Tử rất yêu thương bọn trẻ. Trước đây khi bọn trẻ chơi đùa, trên người toàn là vết bầm tím. Bây giờ vết thương của bọn trẻ cũng ít hơn, nụ cười cũng nhiều hơn. Thiếu gia, ngài cũng vậy. Tiểu thiếu gia đúng là một thiên tài. Trước đây cậu bé cứ ở trong nhà đọc sách, làm nghiên cứu, bây giờ mới giống một đứa trẻ. Hai đứa nghịch tử nhà các con, thế này mà cũng ngã được. Ba đang lo lắng cho chúng con sao? Làm sao có thể chứ? Ý trong lời nói chắc là đang nói giúp mẹ. Có phải ba bắt đầu thích mẹ rồi không? Làm gì có. Ba ơi, ba có thể cùng mẹ đi tham gia hội thao của trường không? Ba không có thời gian. Ba ơi, chúng con khó khăn lắm mới có mẹ. Muốn cùng nhau tham gia có được không? Không được. Ba ơi, con xin ba đó. Ai là ba của cô? Chồng ơi, chồng ơi, anh làm ơn đi mà. Được rồi, ba đồng ý với các con. Mẹ sao mà lâu thế? Mẹ sẽ không gặp chuyện gì chứ? Mọi người mau đến xem đi. Chính là cô ta đó, kẻ đã quyến rũ đàn ông ở nơi hoang vắng. Sinh nghiệt chủng, còn bán cả cốt nhục ruột thịt của mình với giá cao. Chúng ta cùng nhau đuổi cô ta ra ngoài để giúp bọn trẻ thanh lọc môi trường học đường. Người phụ nữ mà cô vừa nói đó là ở nơi hoang vắng nào? Quyến rũ đàn ông? Nói mau, suýt nữa thì quên mất. Người đàn ông đó chính là Phó Tổng. Tuyệt đối không thể để anh ấy biết. Mẹ của bọn trẻ chính là Tô Văn Cẩm. Anh là ai? Anh quan tâm mấy chuyện này làm gì? Chuyện này rất quan trọng đối với tôi. Cô mau nói đi. Nhìn dáng vẻ của Phó Vũ, hình như rất coi trọng người phụ nữ đêm đó ở vùng ngoại ô hoang vắng của Long Thành. Nhưng tôi đã không còn nhớ rõ người đàn ông đó trông như thế nào. Long Thành. Năm đó tôi và người phụ nữ đó chính là ở Long Thành. Đêm đó là cô sao? Anh quan tâm những chuyện này làm gì? Làm phiền cô, hãy nói cho tôi biết. Xem ra Phó Vũ vậy mà vẫn còn nhớ nhung người phụ nữ này. Chi bằng nhân cơ hội này lên vị trí cao. Vào một đêm 5 năm trước, tôi vô tình cứu một người đàn ông, nhưng anh ta đã... Sau đó tôi đã mang thai. Năm đó tài khoản bị thâm hụt. Bố mẹ tôi vì thế mà lâm bệnh nặng. Tô Văn Cẩm, cô ta không muốn sống khổ sở, liền đem hai đứa trẻ tôi vừa sinh ra đem đi bán. Cuối cùng vì chia chác không đều, bị người ta đánh cho thành kẻ ngốc. Mọi chuyện đều khớp rồi, trừ cô ta ra. Người phụ nữ xấu xa, không được nói xấu mẹ của tôi. Mẹ của tôi không phải người như vậy. Tôi thấy người bắt cóc trẻ con chính là cô, Phó Tổng. Mỗi lời tôi nói đều là sự thật. Tôi cũng là nạn nhân. Chúng ta đi thôi, mẹ ơi. Phó Tổng, chuyện này anh chỉ cần điều tra là biết ngay. Những gì tôi nói đều là thật. Cô ta là chị của tôi. Năm đó còn tự tay hại cha mẹ ruột của mình. Nghe nói cuối cùng vì chia chác không đều, bị người ta làm tổn thương đầu óc. Nhưng cụ thể là ngốc thật hay giả ngốc, hay là vì muốn chiếm đoạt tài sản của ngài, thì tôi không rõ nữa. Trợ lý Trần, giúp tôi điều tra Yến Tử có phải là Tô Văn Cẩm không? Ngoài ra, tôi muốn biết tất cả quá khứ của cô ta. Ba ơi, ba đừng bao giờ bị người phụ nữ xấu xa này lừa gạt. Im miệng. Phó Tổng, Yến Tử quả thật là Tô Văn Cẩm. Thì ra Phó Vũ vẫn luôn không chịu kết hôn, chính là đang đợi người phụ nữ đêm đó. Tôi đã kiên nhẫn chờ đợi theo lời cô nói. Đã bao lâu rồi, vẫn chưa thấy cô ra tay. Nếu nóng vội có ích, cô đã sớm từ 5 năm trước ở trên giường của Phó Vũ rồi. Còn cần tôi làm gì nữa? Vậy cô nói xem, kế hoạch của cô là gì? Ngày mai cô đợi ở ngoài trường, luôn sẵn sàng nghe lệnh của tôi. Trước tiên lừa tên ngốc đó ra ngoài rồi trói lại, sau đó lợi dụng đứa lớn loại bỏ đứa nhỏ. Nếu có thể khiến Phó Vũ tin rằng tôi chính là người phụ nữ đêm đó, còn cần hợp tác với Trần Giao nữa sao? Cô nói cô từng 5-6 năm trước cứu một người đàn ông ở ngoại ô.
lại còn bị cướp mất 2 đứa con. Có bằng chứng không? Có thì có, nhưng Phó Tổng, rốt cuộc tại sao anh lại quan tâm đến chuyện riêng của tôi như vậy? Chẳng lẽ là muốn vì người phụ nữ của mình mà hủy bỏ chứng cứ, lại một lần nữa hãm hại tôi? Đưa tôi đi. The film was translated and narrated by M Media. Người phụ nữ này, cô ta muốn làm gì? Người đàn ông trong ảnh đúng là tôi. Mặc dù khuôn mặt nghiêng của người phụ nữ trông cũng có vài phần giống Tô Văn Yên, nhưng ở đây còn có video. Tô Văn Cẩm, không ngờ đúng không? Một đoạn video 6 năm trước tôi chỉ cần biến khuôn mặt của cô thành của tôi là đã khiến toàn bộ Tô thị phải thần phục tôi. Còn 6 năm sau, cùng một đoạn video đó, tôi vẫn có thể xử lý cô một lần nữa. Đêm hôm đó là anh, em, Tiên Nhi. Cuối cùng anh cũng tìm được em rồi. Những năm qua em đã vất vả rồi. Kể từ khi chị gái sát hại cha mẹ, em đã một mình gồng gánh Tô thị. May mắn là đã chuyển lỗ thành lãi, cũng coi như không phụ lòng cha mẹ đã mất. Trợ lý Trần, hãy chuyển tất cả đối tác của Phó thị sang cho Tô thị, yêu cầu hợp tác do họ tự quyết định. Tiên Nhi, sau này sẽ không còn ai bắt nạt em nữa, nhưng con của chúng ta đã không biết bị chị gái bán đi đâu rồi. Đừng lo lắng, anh sẽ đưa em đi tìm con. Mẹ ơi, mẹ nhìn này, cha đích thân đến đón chúng ta rồi. Thiên Bảo, Dịch Bảo, cô ấy chỉ là vệ sĩ của các con thôi. Mẹ của các con ở đây này. Không, tôi mới là mẹ. Phó Vũ, anh đây là đang tìm cho con của em một kẻ ngốc làm mẹ sao? Lên xe. Tô Văn Yên, cô tốt nhất nên nhanh chóng đến nói cho tôi biết làm sao cô lại trở thành mẹ của bọn trẻ. Nếu không, tôi không ngại kể chuyện của cô cho anh Phó Vũ đâu. Được, cô chính là người mà anh Phó Vũ đã luôn tìm kiếm sao? Quỷ mới tin cô, không cần quỷ tin. Cô tin. Phó Vũ tin là được rồi. Tôi không có hứng thú với người đàn ông của cô đâu. Tôi chỉ quan tâm đến việc lấy tiền và xử lý Tô Văn Cẩm thôi. Chỉ cần Phó Vũ tin rằng tôi là mẹ của bọn trẻ, thì việc xử lý Tô Văn Cẩm và 2 đứa trẻ chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Cô nói thật sao? Đương nhiên rồi. Đợi đến khi 2 đứa trẻ và Tô Văn Cẩm biến mất, tôi sẽ lập tức ly hôn với Phó Vũ và chia đôi tài sản. Đến lúc đó, người đàn ông đáng thương này sẽ do cô an ủi vậy. Còn tôi với anh ta thì không có chút hứng thú nào cả. Một nửa thì một nửa. Dù sao điều tôi quan tâm nhất là anh Phó Vũ. Cô nói đi, cô muốn tôi làm gì? Tiếp theo, Phó Vũ sẽ lấy mẫu của tôi và 2 đứa trẻ để xét nghiệm huyết thống. Đến lúc đó, cô hãy đổi mẫu của tôi thành của Phó Vũ là được. Những gì anh yêu cầu tôi làm, kiểm tra độ tương phản xương của tiểu thư Tô Văn Yên và người phụ nữ trong video, cũng như báo cáo huyết thống của cô ấy và tiểu thiếu gia, sắp có rồi. Chồng ơi, ăn trái cây đi. Nếu Tô Văn Yên thật sự là mẹ của bọn trẻ, vậy thì Tô Văn Cẩm e rằng chính là người đã dùng con cái để tống tiền tôi năm đó. Anh làm vậy rất bất lịch sự. Đi đi. Dữ dằn quá, chẳng đẹp trai chút nào. Nhưng cô ấy cũng là người đã cứu Thiên Bảo và Dịch Bảo. Tôi nên xử lý thế nào đây? Hãy đi điều tra rõ ràng đằng sau vụ bắt cóc tống tiền đó. Rốt cuộc có phải là cô ta không? Vâng. Ba nói rằng lát nữa mẹ thật sẽ đến thăm chúng ta. Nhưng Yến Tử thì sao? Yến Tử mới là mẹ thật của chúng ta. Trên người Yến Tử còn có mùi của mẹ nữa. Cái này không đơn giản sao? Tìm cơ hội lén ngửi trên người người phụ nữ xấu xa đó xem có mùi của mẹ không. Nếu trên người người phụ nữ xấu xa cũng có mùi của mẹ, chúng ta sẽ làm xét nghiệm huyết thống đối chiếu. Huyết thống sẽ không bao giờ sai được. Đúng, cứ làm vậy đi.
Đến đây. Hai đứa đang ngửi gì vậy? Cô không phải mẹ của chúng tôi. Trên người cô không có mùi của mẹ chúng tôi. Có phải mẹ của các con không? Đợi kết quả xét nghiệm huyết thống thì sẽ biết. Bảo bối, mẹ tìm thấy vịt con màu vàng rồi. Đúng vậy. Đợi kết quả xét nghiệm huyết thống có rồi, các con sẽ biết mẹ của các con là ai. Kết quả xét nghiệm là 99,99%. Kết quả giám định này nhất định là giả. Trên người cô ta căn bản không có mùi của mẹ. Con cũng không tin huyết thống. Kết quả giám định, con chỉ muốn mẹ Yến Tử. Phó Vũ, không một người mẹ nào có thể chịu đựng được con mình gọi người khác là mẹ. Nếu đã xác định được đứa trẻ là của em, hoặc em đưa con đi, hoặc là cô ta phải rời đi. Em thấy em nên đến vào ngày mai thì hơn. Nhưng em hy vọng anh có thể giải quyết tốt chuyện này. Tô Văn Cẩm, đợi đấy. Bố mẹ cô là của tôi. Chồng của cô cũng là của tôi. Con của cô là của tôi. Mạng của cô cũng là của tôi. Trợ lý Trần, tôi cho anh 1 ngày. Tôi muốn xác nhận Tô Văn Cẩm có phải là thủ phạm thực sự đứng sau vụ bắt cóc năm đó không? Vâng. Nhưng Phó Tổng ơi, trên bản báo cáo này có một điểm kỳ lạ. Theo bức ảnh mà bọn bắt cóc gửi đến, mẹ của thiếu gia đã bị ngã tan xương nát thịt. Ngay cả khi còn sống cũng chắc chắn sẽ có rất nhiều vết sẹo. Nhưng trên bản đồ so sánh xương cốt của cô Tô Văn Yên không hề có bất kỳ điều gì bất thường. Vậy nên lúc đó người ngã từ trên lầu xuống rốt cuộc là ai? Lạ thật, sao bọn chúng tự nhiên lại thay đổi tính nết vậy? Chẳng lẽ Phó Vũ đã thuyết phục được bọn chúng rồi sao? Cảm ơn bé cưng. The film was translated and narrated by Mẹ ơi, nước on rót không ngon sao? Không đâu, mẹ uống ngay. Mẹ ơi, mẹ có đói không? Biết mẹ sắp đến, con đã tự tay làm cho mẹ món điểm tâm ngon tuyệt. Rõ ràng là em làm mà. Dịch bảo, em đừng nói dối trước mặt mẹ. Rõ ràng là anh làm mà. Nếu các con không phân biệt được, vậy thì lần sau mẹ sẽ ăn vậy, được không? Đây là cái gì vậy? Mẹ ơi, đây là món đặc biệt làm riêng cho mẹ đó. Mẹ mau nếm thử đi. Cô Tô, đây là món mà hai thiếu gia đã đặc biệt làm cho cô đó. Cô nếm thử đi. Được rồi. Mẹ ơi, mẹ có muốn biết những món ngon và đồ uống này được làm như thế nào không? Hôm nay mẹ còn có việc. Mẹ đi trước đây. Lần sau tìm hiểu nhé. Không chịu đâu, chỉ một chút thôi mà. Không cần đâu. Không cần đâu. Dì ơi, ly nước này ngon không? Điểm tâm được làm bằng cái này đó, ngon không? Hai đứa nhóc này, tao lấy mạng mày. Đồ xấu xa thối, con cho cô ăn, cho cô uống, vậy mà cô lại làm hại em trai con. Cái thằng nhóc này, đừng có nói bậy. Cô căn bản không phải là mẹ của chúng con. Cô đã làm hại em trai con, vẫn muốn làm hại con. Bố ơi, cứu con. Sao cô ta vẫn còn ở nhà này? Mật khẩu của ba lại là ngày gặp mẹ. Ba chúng ta đúng là một người si tình. Chứng minh thư, sổ hộ khẩu đã đầy đủ hết rồi. Mau gọi điện cho người. Em họ làm ở cục dân chính đi. Nhất định phải để ba và mẹ kết hôn trước buổi họp báo.
Alo, em họ. Anh là anh họ của em đây, làm ơn giúp anh lấy một số thứ tự. Anh muốn giúp ba và mẹ đăng ký kết hôn. Cái gì? Các con muốn cô kết hôn với ba của các con sao? Anh ấy có đồng ý không? Ông ấy có đồng ý hay không không quan trọng là mẹ có đồng ý không? Chẳng lẽ mẹ không muốn thắng người phụ nữ xấu xa Tô Văn Yên đó sao? Muốn chứ? Đương nhiên là muốn, nhưng mà ba của các con chắc chắn sẽ không đồng ý. Ra đây đi. Anh muốn đăng ký kết hôn với em sao? Đúng vậy. Vậy nên em có đồng ý đi đăng ký với anh không? Là em đang mơ, hay là anh bị sốt đến ngốc rồi? Hôm qua không phải còn nói muốn lấy mạng em sao? Không được. Có lừa đảo, em không đi. Con biết ngay mà. Lừa mẹ là không được mà. Nói đi. Chúng con thường xuyên bị giáo viên mời phụ huynh. Thế là tại buổi họp phụ huynh tìm thấy anh ấy. Có phải rất giống ba không? Vậy nên con muốn tìm anh ấy, đóng giả làm ba, kết hôn hộ sao? Nhưng giấy tờ vẫn có hiệu lực. Hôn nhân có hiệu lực. Có giấy đăng ký kết hôn rồi. Chắc chắn mẹ sẽ đánh bại người phụ nữ xấu xa đó. Nhưng mà Tô Văn Yên mới là mẹ của các con. Tại sao các con lại bám lấy một người ngoài như cô? Cô ta không phải mẹ. Cô ta dùng mạng của mẹ uy hiếp chúng con, nên chúng con mới giả vờ ngoan ngoãn. Đúng vậy, trên người mẹ mới có mùi của mẹ. Mẹ mới là mẹ của chúng con. Tô Văn Yên là hai đứa con trai bảo bối của cô. Muốn phản bội, tôi đành phải chấp nhận thôi. Được thôi, nếu đã như vậy, cô đồng ý đăng ký kết hôn. Đi thôi. Tiểu biểu ca, chúc mừng hai người đã có mẹ. Cảm ơn em họ. Anh họ của em nhất định sẽ ghi công lớn cho em. Văn Yên, em đây là... Tại buổi họp báo công bố chính thức gia nhập hội nghị huy động vốn của Tô Thị, lưu lượng truy cập có sẵn, phải kiếm thì vẫn kiếm chứ. Anh còn là một doanh nhân không? Mục đích của cô ta là huy động vốn niêm yết, gom tiền rồi bỏ đi. Văn Yên, rốt cuộc cô muốn kết hôn với tôi hay là huy động vốn niêm yết? Phó Vũ, hôm nay anh sao vậy? Đương nhiên là em muốn kết hôn với anh rồi. Xin hỏi Phó Tổng, về cuộc tranh chấp giữa Tiểu Tam và Chính Thất, anh nhìn nhận thế nào? Hôm nay anh đưa Tiểu Tam đến, Chính Thất có biết không? Tôi nói lại lần nữa, Tô Văn Yên không phải Tiểu Tam. Ngay từ 5 năm trước, chúng tôi đã có con rồi. Chúng tôi đã mất liên lạc suốt 5 năm. Tôi mới tìm được cô ấy. Anh vừa đính hôn với cô Tô Văn Cẩm. Quay lưng đã, kết hôn với cô Tô Văn Yên. Xin hỏi anh có cân nhắc đến cảm nhận của cô Tô Văn Cẩm không? Mọi điều kiện vật chất cô ấy đưa ra, tôi đều có thể đáp ứng. Cô Tô Văn Yên vì Phó Thị sinh hạ 2 đứa con. Vậy xin hỏi bây giờ kết hôn có sính lễ không? Nếu có, Phó Tổng định cho cô Tô bao nhiêu sính lễ? Văn Yên đã cứu tôi 5 năm trước, bây giờ lại sinh con cho Phó Thị. Sính lễ đương nhiên là một nửa Phó Thị. Chữ này mà ký xuống, người giàu nhất Long Thành của chúng ta sẽ từ anh Phó trở thành cô Tô rồi nhỉ? Dừng tay. Kính thưa quý vị, Tô Thị chính là một nhà máy sữa độc hại. Họ bán sữa bột độc hại, khiến con tôi bị ngộ độc. Bây giờ đã là ung thư giai đoạn cuối. Tô Văn Yên chính là một tên đầu sỏ. Tô Thị không thể niêm yết trên sàn chứng khoán được, kiểm tra nghiêm ngặt. Tô Thị không thể niêm yết được. Bảo vệ, các anh nhẹ tay thôi, đừng làm người ta bị thương. Yên Tổng, với tư cách là chủ tịch của Tô Thị, xin hỏi cô nghĩ sao về chuyện này? Đứa bé mắc bệnh ung thư, bố đứa bé không có tiền chữa trị, nên mới nói là vấn đề của sữa bột. Chúng tôi đã kịp thời cấp cho bố đứa bé một khoản tiền cứu trợ. Có lẽ là do bệnh tình của đứa bé trở nặng, nên mới trút hết mọi oán giận lên chúng tôi. Thì ra sự thật là như vậy. Có thể thấy Yên Tổng cũng là người lương thiện. Mọi người xin hãy yên tâm, Tô Thị của chúng tôi nhất định sẽ dốc lòng làm ra sản phẩm tốt. Đợt huy động vốn này cũng là để nâng cấp thiết bị, tăng thêm chủng loại sản phẩm, phục vụ tốt hơn cho những đứa trẻ ở Long Thành. Yên Tổng đã trở thành phu nhân giàu có, nhưng cũng không thể quên Tô Thị được đâu nhé. Tiếp theo tôi xin tuyên bố, tôi sẽ góp 10% cổ phần cho Tô Thị, niêm yết trên sàn chứng khoán trong vòng 1 năm, phát triển lớn mạnh. Được. Tô Thị kính chúc cô Tô Văn Yên và ngài Phó Vũ tân hôn hạnh phúc.
Chữ này mà ký xuống, sau này phu nhân sẽ là người giàu nhất Long Thành. Chẳng lẽ phó tổng sẽ không hối hận sao? Tự nguyện ở dưới phu nhân. Tất cả những điều này cứ như một giấc mơ. Tôi lại trở thành người giàu nhất Long Thành. Tôi không còn là người sống dưới mái hiên, sống tạm bỡ nữa rồi. Tôi sẽ lên đến đỉnh cao, không còn sợ bất cứ ai nữa. Tập đoàn Tô Thị sẽ không chấp nhận Tô Văn Yên góp vốn, càng không gom tiền niêm yết trên sàn chứng khoán. Cô là ai vậy? Cô có quyền gì mà thay Tô Thị đưa ra quyết định? Chỉ dựa vào việc người sáng lập tập đoàn Tô Thị là cha tôi Tô Thế Thiên, mẹ tôi là Trương Vinh, còn tôi là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Tô Thị. Không phải cô nói cô ta đã mất rồi sao? Một kẻ ngốc nói bậy bạ, mau đuổi cô ta ra ngoài. Cha mẹ tôi năm xưa đã thành lập Tô Thị với phương châm thiếu niên cường tráng thì quốc gia cường thịnh, mong muốn trẻ em Long Thành được uống sữa dinh dưỡng, khỏe mạnh và giá cả phải chăng, giúp chúng lớn lên khỏe mạnh. Thế nhưng trong 5 năm tôi rời khỏi tập đoàn Tô Thị này lại bị người khác chiếm đoạt, còn thêm cả hợp chất hữu cơ và các chất cấm khác, hại trẻ em và cố gắng niêm yết trên sàn chứng khoán. Từ hôm nay tôi sẽ trở lại tập đoàn Tô Thị, loại bỏ ung nhọt, trả lại công bằng cho các nạn nhân. Đây không phải chính thất trong tin tức sao? Chính thất cuối cùng cũng xuất hiện rồi, không tranh giành đàn ông mà tranh giành sự nghiệp. Quả nhiên là hình tượng nữ chính mạnh mẽ. Mọi người đừng nghe cô ta nói bậy nói bạ. Tôi là cổ đông lớn của Tô Thị, chẳng lẽ không biết người thừa kế là ai sao? Cô ta chỉ là một kẻ lừa đảo. Tô Văn Cẩm, tôi và Phó Vũ 5 năm trước quen biết và yêu nhau, sinh ra một cặp con trai bảo bối, còn cô giả vờ là kẻ ngốc, dựa vào việc lừa gạt con của tôi để đính hôn với Phó Vũ. Chúng tôi đã bỏ qua chuyện cũ rồi. Cô lại dám mạo danh người thừa kế của Tô Thị. Là ai đã cho cô cái gan đó? Tô Văn Yên, mạo danh đại tiểu thư Tô ra lâu quá rồi, còn tưởng là thật luôn sao? Trong sổ hộ khẩu nhà tôi khi nào có chỗ của cô? Cô chỉ là đồ gửi nuôi thôi. Đúng, tôi là đồ gửi nuôi. Chị vốn dĩ muốn giữ thể diện cho chị, nếu chị không muốn thì đừng trách tôi vô tình. Thưa mọi người, ban đầu cha mẹ cô ta sau khi ôm tiền bỏ trốn và bị sát hại là tôi đã nhận xác. Họ để lại Tô Thị nợ nần chồng chất, còn chị cướp đi con của tôi và Phó Vũ, tống tiền hàng nghìn tỷ, mất tích 5 năm. Trong 5 năm đó là tôi đã vất vả duy trì Tô Thị, khiến nó biến lỗ thành lãi. Còn chị thấy Tô Thị có lợi nhuận thì muốn cướp lại nó. Những năm qua cô Tô Văn Yên vì Tô Thị đã tận tâm tận lực, ngay cả tiền sính lễ cũng lấy ra để duy trì Tô Thị. Cho dù cô là con gái của Tô Tổng, chúng tôi cũng không thừa nhận cô là người thừa kế. Tô Văn Yên mới là người thừa kế duy nhất của Tô Thị. Tô Văn Cẩm, cô đã làm đủ mọi chuyện xấu, đáng lẽ nên bị vứt bỏ. Tôi niệm tình cô đã cứu Thiên Bảo và Dịch Bảo, công và tội bù trừ cho nhau, lần này sẽ không truy cứu cô nữa. Phó Vũ, nếu không phải năm đó thấy anh cũng xem như là quân tử, tôi tuyệt đối sẽ không cứu anh. Năm đó gì chứ? Tô Văn Cẩm, tôi và Phó Vũ đã ký hợp đồng, một nửa của Phó Thị thuộc về tôi. Cô đừng mơ mộng hão huyền nữa. Mọi người vừa nãy đều nghe thấy người phụ nữ này nói gì rồi đúng không? Cô ta nói chồng tôi đã tặng một nửa gia sản cho cô ta. Cái này có thuộc về tài sản trong hôn nhân đúng không? Tôi có thể đòi lại bất cứ lúc nào đúng không? Nếu là tặng trong hôn nhân, cô có thể thu hồi ngay lập tức. Chẳng lẽ hai người đã kết hôn rồi sao? Tô Văn Cẩm, các người chỉ là đính hôn chứ chưa kết hôn. Đừng có mơ mộng hão huyền nữa. Rốt cuộc là ai đang mơ mộng hão huyền? Hãy để công chúng phán xét. Tô Văn Yên, giấc mơ làm người giàu của cô nên tỉnh lại đi. Đồ điên nhà cô, tôi sẽ lấy mạng cô. Đủ rồi. Tô Văn Cẩm, tôi chưa từng kết hôn với cô. Lấy đâu ra giấy đăng ký kết hôn? Vậy nên giấy đăng ký kết hôn là giả. Tô Văn Yên, cô thật nực cười. Giả lại cứ nhất quyết nói là thật, thật lại nói là giả. Dấu mộc đã nhìn rõ chưa? Hôm nay mới đi đăng ký. Anh Phó, hôm nay hai đứa trẻ đều không đến lớp, anh có biết không? Ông xã, anh lén lút sau lưng em, sinh con với em gái em. Muốn cưới cô ấy thì em có thể hiểu, nhưng phải đợi chúng ta ly hôn trước đã chứ. Chẳng lẽ anh thật sự không buông bỏ được em, cố ý chuyển nhượng cổ phần cho cô ấy trong thời gian hôn nhân? Như vậy khiến em gái em mất mặt biết bao. Vậy nên giấy đăng ký kết hôn này là thật. Là tôi sơ suất rồi, để hai đứa nghịch tử này lợi dụng sơ hở. Được rồi, cổ phần đã được giữ lại,
Tôi sẽ không xem các người khoe ân ái nữa. Yên tổng, cô đang đùa dẫn chúng tôi sao? Ngay cả Tô Thị cũng mất mặt rồi. Không phải đâu, anh nghe tôi nói. Phó Vũ, anh nói gì đi chứ? Văn Yên, đám cưới vẫn diễn ra như thường lệ, nhưng anh phải đi tìm Tô Văn Cẩm để ly hôn trước. Phó Vũ, đã xem bao nhiêu lần cảnh chính thất đối đầu tiểu tam, chính thất cuối cùng cũng thắng một lần. Thật hả hê? Tô Văn Cẩm, tôi không biết chúng ta đã kết hôn như thế nào, nhưng với tư cách là người trong cuộc, tôi yêu cầu chấm dứt ngay vở kịch này. Tôi muốn ly hôn. Ly hôn? Được thôi, chúng ta không công chứng trước hôn nhân. Anh vừa nãy ký hợp đồng đó với Tô Văn Yên, có thể chứng minh tài lực của anh. Tôi phải chia một nửa đấy. Được. Đồng ý nhanh vậy sao? Vậy thì tôi phải suy nghĩ lại đã. Tô Văn Cẩm, cô đừng quá đáng. Tôi đã nói là tôi đang cứu anh mà. Nếu cô không muốn ly hôn thì một nửa phó thị, thêm 3 ngày làm bảo mẫu nữa. Tô Văn Cẩm, cô đừng quá đáng. Tuyệt đối không thể nào. Làm bảo mẫu cho tôi 3 ngày, phục vụ tôi tốt vào thì ly hôn. Nếu không thì khỏi nói chuyện. Phó tổng, ngài vất vả rồi. Trái cây. Bổn cung muốn tắm. Nhiệt độ nước không được quá lạnh, cũng không được quá nóng. Năm đó rõ ràng anh ấy đã hứa sẽ là người đàn ông của tôi. Vì sao lại sinh con với Tô Văn Yên? Vì sao tôi lại muốn bán con của Tô Văn Yên? Rốt cuộc giữa chừng đã xảy ra chuyện gì? Phó tổng, ngã từ độ cao sẽ hình thành loại sẹo này, nhưng trên người cô Tô Văn Yên lại không có loại sẹo này. Cô đã từng ngã từ trên cao xuống sao? Cứu tôi. Bệnh nhân bị gãy xương vụn toàn thân, nắn xương sẽ rất đau, quyết định không dùng thuốc mê. Không nhớ nữa. Hình như là vậy. Cô không nhớ sao? Tôi thì nhớ rất rõ ràng. Tài khoản ngân hàng tôi đã gửi vào thư điện tử của anh rồi. Tôi chỉ cho anh 5 giây. Chậm 1 giây. Nhát dao này của tôi sẽ hạ xuống. 5 4 3. Tiền đã chuyển rồi. Nếu bọn họ dụng một sợi lông tơ, tôi sẽ bắt cả nhà anh chôn cùng. 2 cái giỏ, một cái có trẻ con bên trong, một cái thì không. Trò chơi bắt đầu. Treo đứa bé lên xà nhà. Cô lại bắt tôi đánh cược. Cái giỏ nào có trẻ con bên trong? Tôi nói mối thù giữa cô và Tô Văn Yên. Tại sao lại lôi trẻ con vào? Chúng đối với cô thiên vị đến thế, sao cô lại nhẫn tâm lợi dụng chúng? Nếu cô có thù, có thể tự mình đi tìm Tô Văn Yên báo thù. Tôi cầu xin cô, đừng kéo tôi và con tôi vào mối thù giữa hai người. Tôi có phải đã quá đáng rồi không? Đúng vậy, không nên kéo anh ta và đứa bé vào. Tôi hứa với anh, ngày mai sẽ đi ly hôn. Tôi sẽ không đòi một nửa phó thị của anh. Còn nữa, tôi muốn nhắc nhở anh một câu. Hãy chú ý đến Tô Văn Yên. Cô ta ngay cả cha mẹ cũng sát hại. Hãy để cô ta tránh xa bọn trẻ. Không cần cô phải bận tâm. Tô Văn Cẩm. Tô Văn Cẩm, cô lại đang giở trò gì vậy?
Bác sĩ, cô ấy thế nào rồi? Phó tổng cứ yên tâm. Phó phu nhân không có gì đáng ngại, vì toàn thân có quá nhiều vết thương cũ, nên sau khi ngâm mình, gây ra tình trạng ngất bệnh lý. Cô ấy bị thương gì vậy? Đại tiểu thư, cô sao rồi? Có chỗ nào không thoải mái không? Phó phu nhân là do sau khi sinh con, cộng thêm vết thương do ngã, dẫn đến di chứng hậu sản. Sau khi sinh con, còn sinh con nữa sao? Giấu kín như vậy, thì ra là lén lút sinh con cho người khác sao? Bán nó đi. Trương bá, tôi đã sinh con rồi. Chẳng lẽ hai đứa trẻ kia là con của tôi sao? Trương bá, trước đây Thiên Bảo đã nói với tôi, bọn họ đã xét nghiệm huyết thống. Dù thế nào đi nữa, cầm thông tin mẫu của tôi, đi so sánh huyết thống với bọn họ. Vâng. Mẹ. Tô Văn Cẩm, cô đến đây làm gì? Phó gia không chào đón cô. Tô Văn Yên, Thiên Bảo, Dịch Bảo thật sự là con cô sinh ra sao? Cô đến đây chỉ để nói bậy bạ thôi sao? Cô không có việc gì chính đáng để làm sao? Chỉ biết quấn lấy chúng tôi, quấn lấy các người cũng xứng sao? Tôi chỉ không muốn ân oán giữa chúng ta liên lụy đến ba cha con họ. Vậy thì mau ly hôn đi. Nếu cô muốn tiếp tục làm kẻ thứ ba, vậy bây giờ tôi sẽ đi. Đợi đã. Cô đến để ly hôn sao? Đứa bé thật sự là do cô sinh ra sao? Chẳng lẽ là do cô sinh ra sao? Vậy cô hãy nhớ kỹ, nếu hôm nay cô nói dối, sau này báo ứng của cô sẽ là quả báo vô tận. Không thể nói lý lẽ được. Phó Vũ, anh chắc chắn cô ta đến tìm anh để ly hôn, chứ không phải đến để quấn lấy anh sao? Vậy thì cô ta cũng chẳng giở trò gì được đâu. Phó Vũ, trải qua 5 năm, cuối cùng chúng ta lại ở bên nhau rồi. Tiếp theo, em sẽ trân trọng cuộc sống của chúng ta thật tốt. Yên Nhi, 2 ngày nay em hãy chuẩn bị tốt cho đám cưới, trông chừng hai nghịch tử đó cho tốt. Khoảng thời gian này, đừng để chúng liên lạc với bên ngoài. Vâng. Anh hai, anh sao vậy? Em trai, em nhìn này, quả nhiên người phụ nữ đó không phải mẹ của chúng ta. Cô ta quả nhiên đã động tay động chân vào. Kết quả xét nghiệm huyết thống. Sau khi các người biết kết quả, chỉ mất mạng nhanh hơn thôi. Bà ơi, con tự mình xét nghiệm huyết thống. Người phụ nữ đó thật sự không phải mẹ của chúng con. Nghịch tử, cút về cho ba. Quay mặt vào tường mà suy nghĩ, khi nào nhận ra mình sai rồi thì hãy đến tìm ba. Nếu như tôi chưa từng dùng con cái để tống tiền anh ta, nếu đứa bé là con của tôi và anh ta, tất cả những điều này sẽ có kết quả thế nào đây? Tô Văn Cẩm, tôi biết tôi trông cũng không tệ, nhưng tôi hy vọng cô nói được làm được. Đừng có ý đồ gì với tôi nữa. Phó tổng, quá tự luyến rồi. Cái gì? Cô Tô, cô có thể lái xe cho cẩn thận được không? Phó tổng, nếu tôi không dùng con cái để tống tiền anh, nếu đứa bé là con của tôi và anh sẽ kết hôn với tôi, ở bên tôi chứ? Tô Văn Cẩm, cô lại muốn giở trò gì nữa? Nếu là như cô nói, tôi hy vọng cô có thể che giấu tất cả những điều này, giả vờ như không có gì xảy ra. Tôi thực sự rất chán ghét lại phải dây dưa với cô, bao gồm cả con của cô. Alo, Phó Vũ, hai người đã làm xong giấy chứng nhận ly hôn chưa?
Em thấy đám cưới vẫn còn thời gian để bắt đầu. Chi bằng trước đám cưới đi lấy giấy chứng nhận kết hôn đi. Chỉ cần lấy được giấy chứng nhận có ký hợp đồng hay không, một nửa tập đoàn Phó Thị sẽ là của tôi. Cùng một ngày đi 2 chuyến, đến cục dân chính thì xui xẻo quá. Để hôm khác đi. Được, vậy thì em đợi anh. Đây là cái thứ bỏ đi gì vậy? Tôi đã nói là tôi muốn chiếc váy cưới đắt nhất. Không hiểu sao. Đại tiểu thư, Phó tổng, tối nay tại khách sạn Long Thành, anh ấy sẽ kết hôn với cô Tô Văn Yên. Chúng ta có nên nhân cơ hội này cướp lại tiểu thiếu gia không? Cướp? Nhất định phải cướp. Được thôi. Nếu như tôi không dùng đứa bé để uy hiếp anh, nếu như đứa bé là con của tôi và anh có bằng lòng ở bên tôi không? Ba ơi, con tự xét nghiệm huyết thống. Người phụ nữ xấu xa đó thật sự không phải là mẹ của chúng con. Phó Vũ, xin hỏi anh có bằng lòng cưới cô Tô Văn Yên làm vợ, mãi mãi yêu thương cô ấy, không rời không bỏ không? Phó tổng, hôm nay có một tin tức trị giá 10 triệu. Không biết anh có muốn biết không? Nói đi. Có người tự ý cùng 2 vị tiểu thiếu gia làm xét nghiệm huyết thống, kết quả là quan hệ mẹ con. Người đó là ai? Thêm 10 triệu nữa. Số tài khoản đã gửi cho anh rồi. Tôi thấy tiền sẽ cho anh câu trả lời. Mang máy tính qua đây. Phó Vũ, chúng ta đang kết hôn. Có chuyện gì quan trọng hơn bây giờ sao? Cô im miệng cho tôi. Tiền tôi đã chuyển rồi. Có thể nói được chưa? Cô ấy chính là người vợ vừa ly hôn của anh, Tô Văn Cẩm. Lúc đó tôi sao lại không nhìn ra chứ? Tiếp tục. Chú rể, xin hỏi anh có bằng lòng cưới cô Tô Văn Yên làm vợ, mãi mãi yêu thương cô ấy, không rời không bỏ không? Cô ta không xứng làm vợ của Phó Vũ tôi, càng không thể chấp nhận tình yêu của tôi. Phó Vũ, em yêu anh, em không thể không có anh. Anh đừng đi được không? Chúng ta tiếp tục kết hôn đi. Cô cút đi càng xa càng tốt. Tôi không cần sự yêu thương của người phụ nữ như cô. Phó Vũ. The film was translated and narrated by M Media. Anh ấy có lẽ có hiểu lầm gì về tôi. Mọi người đã vất vả rồi, về trước đi. Mẹ ơi, mẹ đến đón chúng con phải không? Phải rồi. Các con có bằng lòng theo mẹ cùng rời khỏi Phó gia không? Bằng lòng. Mẹ ơi, mẹ cuối cùng cũng nhớ ra chúng con là của mẹ rồi sao? Mẹ trí nhớ không tốt lắm. Trước đây rất nhiều chuyện mẹ đều quên rồi. Nhưng mẹ thề sau này nhất định sẽ bảo vệ các con thật tốt. Mẹ ơi, chúng con sau này cũng sẽ bảo vệ mẹ thật tốt. Chạy nhanh lên. Vâng, Phó tổng. Xông lên. Tô Văn Cẩm, sao trong nhà lại có tiếng trẻ con? Ai vậy? Mẹ ơi, ba đến rồi. Con không muốn cho ông ấy vào. Tô Văn Cẩm, tôi biết cô ở trong đó. Mau mở cửa, tôi có chuyện muốn nói. Ba luôn tin người phụ nữ xấu xa đó. Những gì chúng con nói, những gì chúng con làm, ông ấy đều không tin. Đúng vậy, ông ấy là một tên ngốc. Ba tôi, mẹ ơi, đừng cho ông ấy vào. Được, mẹ sẽ đuổi anh ấy đi ngay bây giờ. Đây chẳng phải là chú rể sao? Hôm nay sao lại đến tìm tôi vậy? Đêm đó là cô đúng không? Đêm nào? Đứa bé cũng là do chúng ta sinh ra.
đúng không? Cái gì mà chúng ta sinh ra? Đó là do một mình tôi sinh ra. Mặc dù cũng không biết sinh ra bằng cách nào, cuối cùng anh cũng tìm thấy em rồi. Em rể, em phải tôn trọng một chút. Bây giờ em là người đã có gia đình rồi đấy. Phu nhân của Phó Vũ tôi chỉ có thể là em, người khác đều không được. Tôi là một kẻ ngốc, làm sao xứng làm phu nhân của Phó Tổng. Anh vẫn nên tìm Yên Nhi của anh đi. Cẩm Nhi, xin lỗi, lúc đó anh thật sự đã nhận nhầm người. May mà trời có mắt, để anh kịp thời quay đầu tìm thấy em. Thôi được rồi đó, tôi ra đây chỉ muốn nói với anh một chuyện. Đừng làm phiền tôi nghỉ ngơi, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Vợ ơi, em cho anh một cơ hội đi. Biết trước như vậy, lúc đầu hà tất phải làm vậy? Phó Tổng, quản gia nói hai tiểu thiếu gia đã bị cô Tô Văn Cẩm, không phải, bị phu nhân trộm đi rồi. Hóa ra hai vị tiểu thiếu gia đã vào từ sáng rồi. Vậy thì chúng ta có người bên trong, mọi chuyện dễ giải quyết hơn nhiều rồi. Hai đứa nghịch tử này, nhìn ba chúng nó ở đây mất mặt, cũng không biết giúp đỡ một chút. Sao vậy? Có thể nói đỡ giúp ba con, để mẹ con tha thứ cho ba không? Ba đã tìm cho chúng con nhiều mẹ như vậy, con xuể tay không kịp đâu. Con chỉ muốn ôm mẹ ruột của mình thôi. Là ba sai rồi. Người mà ba tìm lần này chính là mẹ của con. Bây giờ cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Con có thể nói đỡ giúp ba con, để cô ấy tha thứ cho ba không? Ba ơi, ba quên trước đây đã đối xử với mẹ thế nào rồi sao? Còn nữa, ba quên, ba vì người đàn bà xấu xa đó đã đối xử thế nào với chính con ruột của ba rồi sao? Ba đi đi, ba tôi, con không muốn gặp ba nữa. Con... Vợ ơi, anh sai rồi. Người anh luôn muốn cưới chính là em. Nếu anh có lòng dạ nào khác thì trời chu đất diệt. Vợ ơi. Quản gia ơi, mở cửa. Thưa cô Tô, mời cô về cho. Phó Tổng đã dặn dò, bảo cô cút khỏi phó gia. Hành lý của cô ở ngay cửa đó. Mời cô tự nhiên. Các người không thể đối xử với tôi như vậy. Các người nhất định sẽ hối hận đó. Mở cửa. Ăn no bụng nhé. Lát nữa mẹ và Trương Bá sẽ đưa các con đến trường. Cảm ơn mẹ. Mẹ ơi, ước mơ lớn nhất của con và em trai chính là muốn mẹ đưa hai đứa con đi học. Đúng vậy, ước mơ của chúng con sắp thành hiện thực rồi. Sau này mẹ sẽ đưa các con đến trường mỗi ngày. Được không? Dạ được. Thưa tiểu thư, Phó Tổng đã đến từ sáng sớm rồi, đang ở bên ngoài gọi vợ kìa. Bảo anh ấy cút đi. Alo, Lưu Tổng, chuyện tài trợ của Tô Thị. Alo, Trịnh Tổng, này, chuyện tài trợ của Tô Thị. Tô Tổng, mọi người đâu phải kẻ ngốc. Chuyện tài trợ này, cô đừng hòng nghĩ đến. Không được, tôi không thể để Tô Văn Cẩm xem tôi là trò cười được. Để tôi nghĩ xem. Thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Tô Văn Cẩm, chẳng phải cô vẫn luôn muốn có Tô Thị sao? Vậy thì tôi sẽ bán nó đi, để cô vĩnh viễn không thể thừa kế được. Tạm biệt mẹ. Đại tiểu thư đoán đúng rồi. Tô Văn Yên bắt đầu động đến cổ phần của lão Tô Tổng và lão phu nhân rồi. Theo kế hoạch,
Hãy giăng bẫy, tìm người giả vờ mua. Một khi cổ phần được chuyển nhượng, Tô Văn Yên sẽ phải gánh gấp đôi khoản tiền phạt vi phạm hợp đồng. Trần Tổng, ông cũng biết phó tổng nhà tôi là người giàu nhất Long Thành mà. Sau khi kết hôn, anh ấy không muốn tôi ra mặt nữa, nên mới chuyển nhượng cổ phần của Tô Thị với giá thấp. Sao tôi lại nghe nói phó tổng đã từ hôn rồi? Trước khi kết hôn, tôi đã hứa với anh ấy là sẽ rời khỏi thương trường về với gia đình. Nhưng cuối cùng, anh ấy phát hiện tôi vẫn còn đang làm việc. Thật sao? Đương nhiên rồi, người nổi tiếng thì lắm thị phi. Vì vậy, mong Trần Tổng đừng tin những lời đồn thổi bên ngoài nữa. Xin đợi một lát, tôi nghe điện thoại. Alo, chồng yêu. Em nói chuyện xong sẽ về nhà ngay. Gì cơ, anh đã ở dưới nhà rồi sao? Được. Không ngờ vợ chồng hai người lại ân ái đến vậy. Đương nhiên rồi. Trần Tổng, tôi đã điều tra lý lịch của ngài rồi. Nếu là người bình thường, tôi sẽ không nỡ chuyển nhượng đâu. Yên Nhi, anh nói rồi, em dành quá nhiều thời gian cho công việc. Anh sẽ ghen đấy. Trần Tổng nói Phó Vũ đi tìm Tô Văn Yên, còn gọi cô ta là phu nhân. Không được, tôi phải đi xem sao. Dặn dò Trần Tổng, nhất định phải ký được hợp đồng. Phó Tổng, công việc của tôi với ngài và phu nhân đã xong rồi. Ký xong hợp đồng, tôi sẽ rời đi ngay. Thư ký Lưu, theo giá của phu nhân. Ký xong hợp đồng, chuyển khoản ngay lập tức. Trần Tổng, quả nhiên hào sảng. Không ngờ, người thay thế mà hai nhiệt chủng tìm được lại thực sự hữu dụng. Trần Tổng, ngài xem thử, điều khoản này có phải không phù hợp lắm không? Phu nhân, ngài lo xa rồi. Thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần đều sẽ thêm điều khoản này. Hơn nữa, cô là một phu nhân giàu có bậc nhất, còn sợ rủi ro nhỏ này sao? Thôi được, nhận được tiền sẽ lập tức ra nước ngoài, dù có rủi ro gì cũng không tìm được tôi nữa. Trần Tổng nói đùa rồi. Hợp tác vui vẻ. Cô Tô, tôi đây. Từ lúc ra ngoài đến giờ đã 2 tiếng đồng hồ rồi. Nhớ chuyển tiền nhé. Thêm 1 tiếng nữa. Được. Người tôi kết hôn giả chính là cô ta. Cô bảo tôi qua đó, không phải sẽ bị lộ sao? Anh yên tâm, có tôi ở đây. Tô Văn Cẩm. Chị, Tô Thị không có chỗ cho chị đâu. Chị đến đây làm gì? Phó Vũ, sáng nay trước cửa nhà tôi gọi tôi là vợ, chiều nay lại chạy đến Tô Thị tìm Tiểu Tam. Anh bận rộn thật đấy. Bây giờ anh ta là người của tôi rồi. Tôi thấy chị mới là Tiểu Tam thì đúng hơn đấy. Mau nhìn xem. Thật kịch tính quá đi. Đúng vậy. Bây giờ tôi có thể tự do yêu đương. Người cao quý chưa kết hôn. Còn con chó già đã kết hôn nhà cô, cứ giữ mà dùng đi. Đừng ra ngoài làm hại người khác. Đừng nói nhảm, Tô Văn Cẩm. Hôm nay cô đến Tô Thị để giành quyền thừa kế phải không? Đáng tiếc là cho dù cô có thể chứng minh mình có quyền thừa kế thì sao chứ? Chồng ơi, chúng ta đi thôi. Trợ lý Trần, anh chắc chắn rằng bó hoa và chiếc nhẫn này có thể khiến cô ấy cho tôi vào nhà chứ? Phó Tổng, chúng ta đã làm sai nhiều lần như vậy rồi. Làm sao có thể sửa chữa một lần là xong được chứ? Chỉ có thể từ từ bù đắp thôi.
Cẩm Nhi, đây là thứ anh đặc biệt đến triển lãm trang sức, chọn cho em. Phu nhân, đây là hoa phó thiếu tự tay cắm. Anh có thể đừng bắt cá hai tay, rõ ràng đến thế không? Cút về tìm vợ anh đi. Đừng ở đây chướng mắt tôi. Tài khoản ngân hàng nhận được 100 tỷ. Câu chuyện về chú ếch con. Đại tiểu thư, rắn sắp ra khỏi hang rồi. Thông báo cho Trương tổng, bảo ông ấy báo cảnh sát. Vâng. Bảo bối, sau này lúc các con giúp đỡ người khác, nhất định phải nhìn rõ đối phương có phải là rắn độc không. Biết chưa? Biết rồi mẹ. Phu nhân đây là muốn bỏ trốn sao? Trần tổng, ông nói gì vậy? Có người tố cáo cô tự ý chuyển nhượng tài sản công ty, mà những tài sản này chính là cổ phần cô đã bán cho tôi. Tôi đã nộp đơn lên cảnh sát, đóng băng số tiền của cô. Trần tổng, ông đừng tin lời đồn thổi. Những cổ phần này đều là do bố mẹ tôi để lại cho tôi. Sao lại tính là tự ý chuyển nhượng được chứ? Có tính hay không, chính cô là người rõ nhất. Tôi chỉ đến thông báo cho cô biết. Theo quy định hợp đồng của chúng ta, cô không chỉ phải hoàn trả tiền về tài khoản ban đầu, mà còn phải bồi thường gấp đôi tiền phạt vi phạm hợp đồng. Nếu không, nửa đời còn lại của cô sẽ phải ở trong tù đấy. Chắc chắn là tiện nhân Tô Văn Cẩm đó làm rồi. Phó tổng, phu nhân đi đâu cũng nói cô ấy chưa kết hôn. Cô ấy có ý gì vậy? Tin tức lá cải này nói, phu nhân muốn yêu đương tự do, nhưng không muốn kết hôn. Bây giờ tôi có thể yêu đương tự do, người độc thân cao quý. Truyền lại xuống, toàn thành phố chiếu ảnh cưới của tôi và phu nhân. Nhưng mà, Phó tổng, hai người thật sự đã ly hôn rồi. Hơn nữa, lại còn là tự anh muốn ly hôn. Vậy thì chiếu ảnh đính hôn, cô ấy chỉ có thể ở bên tôi. Vâng. Đại tiểu thư, phó tổng cho người chiếu ảnh đính hôn của cô và anh ấy ra toàn thành phố. Cái gì? Đầu óc anh ta bị uống nước sao? Phó Vũ, anh tưởng có tiền là có thể có Tô Văn Yên ở trên, có Tô Văn Cẩm ở dưới sao? Tôi khuyên anh ngay lập tức ngừng lan truyền tin đồn. Nếu không, tôi sẽ xử lý anh. Ba tôi, ba tránh xa mẹ con ra. Bà ngốc, mẹ cũng không dỗ được. Ba còn làm được gì nữa? Trong vòng 1 tháng phải trả hết 200 tỷ tiền phạt vi phạm hợp đồng. Nếu không sẽ bị kết án theo pháp luật. Tôi lấy đâu ra nhiều tiền thế này? Không lo được thì vào tù đi. Tôi đã sắp xếp cho cô nơi tốt nhất rồi, để cô làm hàng xóm với người bạn cũ Trần Giao. Thật chu đáo làm sao? Hóa ra là tiện nhân cô. Tất cả những chuyện này đều là âm mưu của cô phải không? Bây giờ mới phát hiện ra sao? Tô Văn Yên, cô đúng là vừa ngu vừa độc ác. Cái đầu tiện nhân này, tôi phải lấy mạng cô. Nhìn từng tờ tiền một bay khỏi tay cô, lại còn phải gánh một đống nợ. Tâm trạng thế nào? Cái đầu tiện nhân này. Điều tôi hối hận nhất khi đó chính là đã không lấy mạng cô. Đương nhiên tôi sẽ không mất. Tôi là do ông trời đặc biệt phái xuống để hành hạ cô. Đúng rồi, nếu cô mà còn sống, mà thoát ra được, lại còn phải gánh một đống nợ. Đến lúc đó sống còn không bằng chó lợn. Đây chính là quả báo vì cô đã sát hại bố mẹ. Tô Văn Cẩm, hôm nay cô đến đây là để giành lấy vị trí chủ tịch Tô thị phải không? Rất tiếc, bây giờ tôi là chủ tịch. Tôi nắm giữ 45% cổ phần, có hơn 10% cổ đông đều nghe theo tôi. Nếu tôi không ký tên,
Không ai có thể lay chuyển được tôi. Trần Tổng có đồng ý không? Nếu thứ gì tôi không có được thì tôi sẽ hủy hoại nó. Những bê bối của Tô Thị tôi có cả đống trong tay. Dù sao thì tôi cũng đã đường cùng rồi. Cùng lắm thì cá mất lưới rách. Vậy cô cứ vạch trần đi, xem ai mất nhanh hơn. Cô, tôi đã thông báo cho hội đồng quản trị rồi. Đến lúc đó xem là cô đi hay tôi ở lại. Năm phẩy 1% cổ phần của anh phải bỏ phiếu cho tôi. Nếu không tôi sẽ vạch trần tất cả bê bối của anh ra ánh sáng. Năm đó cô đã sát hại bố mẹ, một mình bỏ trốn nhiều năm. Vừa về đã muốn cướp đi cơ nghiệp tôi đã gây dựng. Các chú các bác đều ở đây. Mọi người hãy phân xử giúp Yên Nhi. Có người chị nào làm như cô không? Cho dù tôi có sát hại bố mẹ thì tự có người điều tra tôi. Cô là cái thá gì? Dựa vào đâu mà cướp đi đồ của bố mẹ tôi? Tôi cũng là con gái của bố mẹ. Năm đó bố mẹ bệnh nặng, chỉ có một mình tôi ở bên giường bệnh chăm sóc họ. Ở bên giường bệnh của họ rút ống thở oxy, trộm gia sản. Tô Văn Cẩm, ai cũng biết cô đã sát hại bố mẹ, cầm tiền bỏ trốn, để lại Tô Thị suy sụp không gượng dậy nổi. Là tôi đã cần mẫn bao nhiêu năm nay giúp Tô Thị vực dậy. Cô dựa vào đâu mà nói lấy đi là lấy đi? Tô Văn Yên, cô chẳng qua chỉ là một học sinh nghèo được bố mẹ nhận nuôi. Thấy cô đáng thương mới giữ lại bên mình nuôi dưỡng. Không ngờ lại nuôi ra một con rắn độc, sát hại bố mẹ, còn trộm gia sản nhà tôi. Hóa ra cô ta không phải là con gái của lão Tô Tổng. Cô nói bậy. Rõ ràng tôi là con gái mà bố mẹ đã nhận nuôi từ nhỏ. Ngay cả tên của tôi cũng chỉ khác cô một chữ. Cô có biết không, chính vì tên của cô chỉ khác tôi một chữ nên mới chọn cô để nhận nuôi. Cô đúng là đồ điên, thật là nói bậy bạ. Kính thưa quý vị cổ đông, năm đó tất cả đều cùng bố mẹ tôi gây dựng sự nghiệp. Nếu quý vị muốn công ty phá sản thì cứ để cô ta tiếp tục gây họa. Tô Văn Cẩm, nếu cô đã kiên quyết muốn lấy đi Tô Thị, vậy thì hãy để mọi người bỏ phiếu quyết định đi. Bỏ phiếu sao? Cô một mình kiểm soát 45% cổ phần của bố mẹ, dựa vào đâu mà bỏ phiếu? Tôi sẽ dùng thực lực để thắng cô. Văn Cẩm, làm sao để dùng thực lực thắng được Yên Tổng đây? Khoang hạng nhất của Long Hàng sẽ đấu thầu ngành sữa. Tôi và Tô Văn Yên sẽ chia thành hai nhóm. Ai thắng, người đó sẽ quản lý công ty. Thế nào? Nếu thật sự có thể trúng thầu Long Hàng thì Tô Thị của chúng ta sẽ phát triển vượt bậc ngay lập tức. Tôi đồng ý, tôi cũng đồng ý. Được, bây giờ tôi với danh nghĩa chủ tịch hội đồng quản trị sẽ phát động bỏ phiếu. Hội đồng quản trị nào đồng ý đấu thầu xin giơ tay. Tô Văn Cẩm, tình thế đã rõ ràng. Bây giờ tôi với 51% cổ phần yêu cầu cô lập tức cút khỏi đây. Người nên cút khỏi đây là cô mới đúng. Tôi ở đây còn có 0,11% cổ phần. Nói như vậy, Tô Văn Cẩn thắng sát nút với 0,1% cổ phần. Anh dám phản bội tôi. Tôi đã hứa với cô không bỏ phiếu, nhưng không hứa là không bán cổ phần mà. Thật là hèn hạ. Nếu đã như vậy, hai vị hãy chia nhóm đấu thầu. Người trúng thầu sẽ lập tức kế thừa Tô Thị thế nào? Vậy họ sẽ dùng danh nghĩa gì để đấu thầu? Tôi phải có danh nghĩa của Tô Thị. Còn về Tô Văn Cẩm, cô hãy dùng danh nghĩa của công ty con thuộc Tô Thị là Sữa Dê đi. Sữa Dê là thương hiệu mà cô đã tùy tiện thêm hợp chất hữu cơ khiến trẻ em gặp nạn. Cô bảo tôi dùng thương hiệu đó để đấu thầu sao? Bây giờ tôi vẫn là chủ tịch của Tô Thị. Cô thích dùng thì dùng, không thì thôi. Được, coi như cô độc ác. Tiện nhân, còn dám đấu với tôi sao? Sữa Dê trong ngành thì nổi tiếng là tai tiếng. Xem cô thắng kiểu gì. Đại tiểu thư, chúng ta vốn dĩ có thể trực tiếp cướp lấy đồ của ông bà chủ. Tại sao phải đi đường vòng lớn như vậy để chơi với cô ta? Không muốn để cô ta mất quá dễ dàng. Đại tiểu thư ngày xưa lương thiện và bao dung, nhưng giờ đây tôi rời đi mấy tháng, rốt cuộc cô ấy đã trải qua những gì? Đại tiểu thư đang lo lắng về vụ đấu thầu sao? Trên đầu đội một gói thuốc nổ, e rằng không ai dám lại gần. Tô Văn Yên này, rõ ràng cô ta là một con rắn độc. Ban đầu giả vờ đáng thương và vô tội đến thế, ngay cả lão già như tôi cũng suýt bị lừa.
Có rồi. Gói thuốc nổ chính là vũ khí mạnh nhất. Nếu đã như vậy, chúng ta hãy lợi dụng sự kiện hợp chất hữu cơ để làm chiến lược kinh doanh, cộng thêm bối cảnh của Trương Thị. Như vậy thì có thể cung cấp cho Long Hàng sản phẩm sữa cao cấp. Đại tiểu thư, cô thật thông minh. Hai đứa nghịch tử các con, còn biết đến cha của các con sao? Thôi được rồi, có gì mà phải than vãn. Có giao dịch, làm hay không? Cái gì? Nếu mẹ chúng con muốn đi cùng người phụ nữ xấu xa đó đến Long Hàng đấu thầu, ba không phải rất giàu sao? Có thể giúp mẹ chúng con thắng không? Lợi ích. Nếu ba có thể giúp mẹ thắng, con sẽ cho ba lén lút ở lại đây. Thành Giao, vào đi, tối nay ba ngủ với chúng con. Nếu ba làm mẹ con mất ngủ, mẹ sẽ đuổi ba ra ngay lập tức. Dữ liệu không đúng, làm lại. Ngày mai tôi muốn thấy Long Hàng mang họ Phó. Quả nhiên chỉ được 3 phút nhiệt huyết. Thôi vậy, nghĩ về kẻ bắt cá hai tay đó, làm gì chứ? Bảo bối của mẹ, sau này mẹ sẽ không bao giờ xa các con nữa. Anh cũng vậy, anh cũng sẽ không bao giờ đánh mất các người nữa. Phó Tổng đã hoàn tất sơ bộ việc mua lại Long Hàng. Trước sáng mai sẽ hoàn toàn thuộc về Phó Thị. Được, anh vất vả rồi. Phó Tổng, ngài thật có tầm nhìn. Tôi vừa nhận được tin mật báo, quy định mới của Long Quốc sẽ cực kỳ có lợi cho Long Hàng. Tôi chỉ có một mục đích. Ngày mai, nhất định phải để phu nhân trúng thầu. Vâng. Hội nghị đấu thầu lần này của chúng ta, người trúng thầu chỉ có thể là phu nhân của Phó Tổng. Những người khác đều chỉ là người chạy theo. Trọng điểm nên quan tâm ai? Đừng để tôi phải nhắc lại nữa nhé. Giám đốc, có ảnh phu nhân không? Tìm trên mạng là có đầy. Mấy ngày trước vừa tổ chức hôn lễ với Phó Tổng. Phó Tổng đúng là chiều vợ. Nghe nói vì phu nhân mà đã thâu tóm Long Hàng ngay trong đêm. Vị kia chính là phu nhân của Phó Tổng. Chào Phó Tổng phu nhân. Chào Phó Tổng phu nhân. Phó Tổng phu nhân, cô cứ yên tâm. Phó Tổng đã dặn dò, hôm nay chỉ có cô trúng thầu. Người khác dù tốt đến mấy cũng chỉ là người chạy theo. Giám đốc, Long Hàng các người, bất cứ ai cũng có thể vào sao? Thưa cô, đây không phải chợ. Tôi đến để đấu thầu. Giám đốc, anh lại để Tô Thị chúng tôi cùng đấu thầu với công ty sữa dê có pha hợp chất hữu cơ này. Anh đang sỉ nhục chúng tôi sao? Tô Văn Yên, cô cũng biết xấu hổ sao? Vậy tại sao cô lại cho hợp chất hữu cơ vào sữa cho trẻ con uống? Cô không sợ xuống địa ngục sao? Tiện nhân, cô dám nguyền rủa phu nhân của Phó Tổng sao? Phải biết rằng Phó Tổng vì phu nhân mà thâu tóm Long Hàng ngay trong đêm. Việc mua lại hãng hàng không Long Hàng chính là để phu nhân đấu thầu thuận lợi. Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài cho tôi, để tôi xem ai dám. Phó Vũ, lại là tên cha nam bắt cá hai tay này. Giám đốc, tôi thấy người này không chỉ năng lực kém mà nhân phẩm cũng không ra gì. Nếu loại người này cũng có thể trà trộn vào đây thì gói thầu này tôi không cần phải đấu nữa. Phu nhân, người cứ yên tâm,
Tôi tuyệt đối sẽ không để loại người chướng mắt người xuất hiện ở đây. Đến đây, đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Trương Thị ở đây. Để tôi xem ai dám đuổi đại tiểu thư của chúng tôi đi. Đây thật sự là cái tên chỉ nghe danh mà không thấy người trong giới giang hồ. Tập đoàn tài chính Trương Thị sao? Chính là cái tập đoàn có thể một tay che cả Long Thành và đã không còn bận tâm đến danh sách những người giàu nhất thế giới. Tập đoàn tài chính Trương Thị sao? Đây chẳng phải là đại tiểu thư, người thừa kế duy nhất của Trương Thị trong truyền thuyết sao? Cô ta chỉ là một kẻ ngốc. Hơn nữa, cô ta lại không mang họ Trương, làm sao có thể là đại tiểu thư Trương Thị được? Tôi đến đây theo lệnh của chủ nhân, hộ tống cô Tô Văn Cẩm vào cuộc. Giám đốc có muốn ngăn cản không? Thì ra chỉ là kẻ đi cửa sau thôi mà. Giám đốc, vậy cứ để cô ta tham gia cho có lệ đi. Vâng, phu nhân. Một sản phẩm sữa có pha hợp chất hữu cơ, lại còn đi cửa sau để vào, có gì mà phải nói chứ? Chào mọi người. Rất nhiều người có lẽ đã nghe nói về những hành vi xấu xa mà công ty sữa dê đã gây ra trong những năm qua. Nhưng cũng chính vì vậy, tôi mới muốn thay trời hành đạo, trả lại công bằng cho các nạn nhân. Lần này, công ty sữa dê lấy việc làm từ thiện để chuộc lại lỗi lầm. Dựa vào sự hỗ trợ quỹ từ tập đoàn tài chính Trương Thị, đặc biệt thiết kế dành cho Long Hàng một thương hiệu sữa cao cấp độc quyền, để mỗi khách hàng quý giá của Long Hàng đều có thể trở thành một phần quý nhân của hành trình này. Người trẻ, không ngờ cô lại có cảnh giới cao như vậy, có phương án như vậy. Thảo nào tập đoàn tài chính Trương Thị lại chịu ra mặt. Mọi người nghỉ ngơi một chút. Kết quả đấu thầu lát nữa sẽ thông báo cho mọi người. Chị ơi, Phó Vũ vẫn thương tôi hơn, đặc biệt mua lại toàn bộ Long Hàng cho em, muốn mạng của tôi. Cô đó, cứ từ từ mà xem tôi hủy hoại toàn bộ Tô Thị đi. Phó Tổng, lần này ngài chắc chắn sẽ thắng lớn. Phu nhân nhất định sẽ tự nguyện đến với ngài. The film was translated and narrated by M Media. Phó Vũ, cái tên cha nam, bắt cá hai tay nhà anh. Tôi thay anh sinh con, nuôi con. Anh, tôi nguyền rủa anh cô độc cả đời. Tô Văn Cẩm, tôi xin tuyên bố người trúng thầu lần này là tập đoàn Tô Thị, tiểu thư Tô Văn Yên. Cảm ơn mọi người, đặc biệt là tiểu thư Tô Văn Cẩm. Alo, người trúng thầu cho Tô Thị là tôi. Mời các vị ký tên, tôi sẽ kế nhiệm Tô Thị. Ai nói người trúng thầu là cô? Chào Phó Tổng. Đuổi cô ta ra ngoài cho tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Vâng. Phu nhân, thứ lỗi cho kẻ hèn này mắt kém, lầm tưởng ngọc trai là mắt cá. Xin phu nhân nguôi giận, đừng chạm vào tôi tự đi. Tất cả những chuyện này là do anh cố ý sắp đặt sao? Xin lỗi, lần này anh lại gây phiền phức cho em rồi. Phó Vũ, tôi không đắc tội gì với anh chứ? Tại sao anh lại hết lần này đến lần khác đùa dẫn tôi? Anh không có. Hôm đó ở tập đoàn Tô Thị, có phải anh đã đón Tô Văn Yên không? Đó không phải anh. Phu nhân, phu nhân của tôi đâu rồi? Anh là người kết hôn hộ đó sao? Lần trước đi đón Tô Văn Yên là anh sao? Người thay thế Phó Tổng giúp tiểu thiếu gia học cũng là tôi. Anh cút ngay cho tôi. Vâng, cút ngay đây. Vậy nên em sẽ không nghĩ rằng anh là anh ta, rồi anh lại bắt cá hai tay đó chứ? Thằng nhóc kia đứng lại cho tôi, đừng chạy.
Tô Văn Cẩm, cô dựa vào đâu mà hạnh phúc hơn tôi? Nếu cô muốn đẩy tôi vào đường cùng, vậy tôi sẽ kéo cô đi cùng. Kể từ hôm nay, tiểu thư Tô Văn Cẩm chính thức kế nhiệm cha mình, trở thành chủ tịch hội đồng quản trị của Tô thị. Cảm ơn quý vị. Bắt đầu từ hôm nay, Tô thị sẽ bước vào một kỷ nguyên mới. Cái gì? Tiểu thiếu gia mất tích rồi. Tô Văn Cẩm, nếu bây giờ cô ký hợp đồng, tôi sẽ ném con của cô từ trên lầu xuống, giống như năm đó. Tô Văn Yên, đừng giả thần giả quỷ nữa. Năm đó bắt cóc bọn họ, bán bọn họ cũng là cô. Đúng vậy, chính là tôi. Nếu không phải nhờ số tiền đó, Tô thị đã sớm phá sản rồi. Ngược lại là các người, một lũ sói mắt trắng. Doanh nghiệp mà tôi đã liều mạng nuôi sống, cuối cùng các người lại đuổi tôi ra ngoài. Tôi không phục. Cô muốn làm gì? Tôi muốn Phó thị tất cả tiền bạc đều chuyển vào tài khoản nước ngoài của tôi, giống như lần trước vậy. Cô... Được, nhưng cô phải cho tôi xem đứa bé trước. Tôi muốn đảm bảo đó có phải là thật không? Được, giống như lần trước. Các người chuẩn bị tiền đi. Tôi sẽ nói cho các người biết thời gian và địa điểm. Tô Văn Yên, cô tuyệt đối đừng làm càn. Làm càn sao? Tôi làm càn cũng không phải 1-2 lần. Ống thở của cha mẹ cô đúng là do tôi rút. Bọn họ như chó, thoi thóp dưới chân tôi. Đúng rồi. Còn có lão già khốn kiếp của Phó thị kia nữa, cũng là tôi mượn tay Trần Giao mà sát hại. Quản gia Phó, thế mà cũng là cô sát hại. Tô Văn Yên, cô đúng là một con rắn độc. Anh chẳng phải cũng là đồ ngu ngốc sao? Vợ của mình đã sớm xuất hiện rồi mà lại không biết. Cứ tin vào những gì người khác muốn anh tin. Cẩm Nhi, là anh có lỗi với các người. Sau này anh đảm bảo chỉ nghe lời em thôi. Mau chuẩn bị tiền đi. Còn có thủ tục xuất cảnh của tôi nữa. Nếu không, con trai của các người sẽ mất mạng từng đứa một. Các người biết thủ đoạn của tôi mà. Đừng hòng theo dõi tôi. Trợ lý Trần, đi. Đến ngân hàng điều động tất cả số tiền có thể luân chuyển được. Phó tổng, không phải tôi không muốn cứu tiểu thiếu gia, mà là những năm gần đây Phó thị chúng ta vẫn luôn kiện tụng với Lệ Quốc. Bây giờ tài khoản ngân hàng của chúng ta đã bị đóng băng phần lớn. Ngân hàng không thể cấp cho chúng ta một khoản tiền mặt lớn như vậy được. Vậy thì bán Phó thị đi. Không được. Không thể bán Phó thị được. Đó là tâm huyết của anh mà. Anh rất khó khăn mới tìm được em. Gia đình 4 người chúng ta còn chưa đoàn tụ. Phó thị so với các người không đáng nhắc đến. Trợ lý Trần, tìm cách bán Phó thị đi, ngay lập tức. Khoan đã. Trương bá, đi lấy chiếc xe ngũ linh hồng quang trong gaza, mang đi bán đi. Cẩm Nhi, chiếc ngũ linh hồng quang thế chấp, em bây giờ còn nghĩ gì nữa? Phó tổng, yên tâm đi. Chiếc ngũ linh hồng quang của đại tiểu thư không phải là chiếc ngũ linh hồng quang bình thường đâu. Trợ lý Trần, mời đi theo tôi. Trương bá, bác chắc chắn chiếc xe này có thể thế chấp 1.000 tỷ chứ? Phải. Tôi không nghe nhầm chứ? Giám đốc Lý, đại tiểu thư nhà tôi muốn thế chấp vay tiền. Ngài Trương, tôi sẽ ra đón ngài ngay bây giờ. Trời ơi, hóa ra là xe của tập đoàn tài chính Trương thị. Ngài Trương, ngài muốn vay bao nhiêu? 1.000 tỷ. Được, lập tức chuyển khoản. Chiếc xe này thần kỳ vậy sao? Chàng trai trẻ, đây là chiếc xe đầu tiên của thiếu gia tập đoàn tài chính Trương thị, có uy tín tối cao. Dùng nó là có thể rút tiền mặt bất cứ đâu trên toàn cầu. Vậy phu nhân là phó tổng của các người, xem như đã vớ được món hời lớn rồi. Đại tiểu thư nhà chúng tôi là truyền nhân đời thứ 100 của tập đoàn Trương thị. Tiền đã chuẩn bị xong chưa? Chuẩn bị xong rồi. Đứa trẻ đâu rồi? Ba ơi, mẹ ơi, cứu con. Bảo bối đừng sợ, mẹ đến cứu các con đây, đừng sợ. 3 năm trước có thể cứu được các con, hôm nay cũng vậy thôi. Tiền đâu? Còn muốn tôi đếm ngược nữa sao?
Tiền đã chuyển vào tài khoản của cô rồi. Không tin thì tự cô xem đi. Đại tiểu thư, tài khoản ở nước ngoài của Tô Văn Yên đã bị rút sạch rồi.